Tại sao cứ nhắc đến bóng đá Tây Ban Nha là người ta lại nghĩ ngay đến những cầu thủ nhỏ con mảnh khảnh nhưng mà rất là khéo? Xavi, Iniesta, Silva, Mata, Pedri hay là Lamine Yamal. Yamal thì có nguồn gốc từ Maroc nữa. Họ đều không sở hữu thân hình hộ pháp như những cầu thủ ở Bắc Âu, cũng không có cơ bắp cuồn cuộn như nhiều cầu thủ của Anh. Thế nhưng chính họ lại khiến cả thế giới phải ngả mũ bởi những pha xử lý tinh tế đến mức tưởng như quả bóng là một phần của cơ thể. Có phải người Tây Ban Nha nào cũng nhỏ con giống như hình ảnh của đội tuyển quốc gia Tây Ban Nha hay không? Và đất nước Tây Ban Nha có yêu nghệ thuật, có yêu những sự khéo léo, có yêu những cái thứ hoa mỹ giống như thế hay không? Ảnh hưởng đến bóng đá như thế nào? Đây sẽ là một câu chuyện cực kỳ thú vị. Đầu tiên cần phải làm rõ một điều thường gây hiểu lầm của Tây Ban Nha. Người Tây Ban Nha chắc chắn rồi, họ nhỏ con ở trên sân bóng nhưng không phải là dân tộc thấp bé nhất châu Âu. Hiện nay nam giới Tây Ban Nha có chiều cao trung bình khoảng 1m76, còn nữ giới khoảng 1m63. Đúng là Tây Ban Nha thấp hơn Hà Lan, Đan Mạch, Thụy Điển và nhiều quốc gia khác. Thấp hơn cái nhóm ở Bắc Âu và Scandinavia khoảng 6 đến 8 cm. Nhưng chiều cao của người Tây Ban Nha lại gần tương đương với Ý, Bồ Đào Nha và chỉ thấp hơn Pháp hay là Đức vài cm mà thôi. Nói về chiều cao thì cao nhất châu Âu và cao nhất thế giới trung bình bây giờ là người Hà Lan. Nam giới Hà Lan cao trung bình khoảng 1m83 đến 1m84, nữ giới cao trung bình khoảng 1m70. Hà Lan cũng thường xuyên có được cái chỉ số cao nhất thế giới. Còn nói về nhóm thấp nhất ở châu Âu thì không có một dân tộc duy nhất luôn đứng cuối. Người Bồ Đào Nha, người Albania và một số quốc gia vùng Ban Căng hoặc Nam Âu thường nằm trong nhóm thấp hơn. Và nam giới Bồ Đào Nha cao trung bình khoảng 1m72 đến 1m73 cm theo một số thống kê. Nghĩa là một số thống kê còn cho thấy Bồ Đào Nha còn thấp hơn cả Tây Ban Nha. Thế nên xem những cái video về đường phố ở Madrid hay Barcelona, bạn sẽ không có cảm giác Tây Ban Nha là một quốc gia toàn người thấp. Vậy tại sao cả thế giới vẫn có ấn tượng người Tây Ban Nha nhỏ con? Không phải là thấp nhất nhưng vẫn thuộc nhóm có chiều cao trung bình có thể nói là tương đối thấp tại châu Âu các bạn nhé. Thì nguyên nhân nằm ở bóng đá. Trong nhiều thập kỷ, những cầu thủ xuất sắc của Tây Ban Nha thường là các tiền vệ và tiền đạo có thể hình vừa phải, cao trên dưới 1m7 với những cái tên chúng ta đã kể như là Xavi, Iniesta, Silva, Mata, Cazorla, Pedri hay là David Villa ngày xưa. Khi những cầu thủ này liên tục xuất hiện trong màu áo câu lạc bộ, đội tuyển quốc gia, rồi vô địch Euro, vô địch World Cup bằng lối đá mê hoặc, thì cả thế giới dần hình thành một hình ảnh quen thuộc, đó là người Tây Ban Nha không cao lớn và cực kỳ khéo léo. Họ không thấp nhất châu Âu nhưng đúng là thuộc nhóm thấp thật. Vậy tại sao người Tây Ban Nha không quá cao? Dùng từ không quá cao có lẽ là trọn vẹn cho tất cả. Thì chiều cao trung bình của nam giới Tây Ban Nha hiện vào khoảng 1m76, như đã nói thấp hơn Hà Lan, Đan Mạch, Thụy Điển, Đức, Croatia. Thế nên so với tiêu chuẩn người Việt ta hay nói là vui đó là tiêu chuẩn của Tây thì vẫn không phải là quá cao lớn. Thì có một vài yếu tố để giải thích cho điều này. Thứ nhất là yếu tố nhân chủng học và lịch sử di cư. Tây Ban Nha nằm trên bán đảo Iberia, chỉ cách châu Phi khoảng 14 km qua eo biển Gibraltar. Trong hơn 2.000 năm, đây là nơi liên tục chào đón làn sóng người từ các nơi khác nhau, thậm chí là những người từ châu Phi nữa. Và chính sự pha trộn giữa nhiều nhóm người đã tạo nên một đặc điểm nhân chủng rất đa dạng. Nhưng nhìn chung, người Tây Ban Nha không mang kiểu thể hình cao lớn như các dân tộc ở Bắc Âu. Trong khi người Hà Lan, Đan Mạch, Thụy Điển có nguồn gốc chủ yếu từ các nhóm Germanic và Bắc Âu vốn nổi tiếng với vóc dáng cao lớn, thì cư dân bán đảo Iberia, trong đó có Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha, có nền tảng di chuyển khác biệt hơn. Thứ hai đó là yếu tố địa lý và khí hậu giải thích cho chiều cao không quá nổi trội của người Tây Ban Nha. Thì các nhà nhân chủng học từng đưa ra giả thuyết dựa trên một cái quy tắc nghe hơi khó hiểu gọi là quy tắc Berman, rằng những quần thể sống lâu đời ở vùng khí hậu lạnh thường có xu hướng cơ thể to lớn hơn để giữ nhiệt tốt hơn. Còn cư dân vùng khí hậu nóng và khô như Địa Trung Hải lại có xu hướng thân hình mảnh mai hơn để tỏa nhiệt hiệu quả. Đây chỉ là một xu hướng tiến hóa dài hạn chứ không phải là một quy luật tuyệt đối. Nhưng nó góp phần lý giải vì sao các quốc gia Bắc Âu thường có chiều cao trung bình vượt trội hơn các nước ở ven biển Địa Trung Hải như là Tây Ban Nha, Ý hay Bồ Đào Nha. Và đi về xích đạo thì chiều cao thường thấp hơn. Có lẽ đây cũng là lý do mà chiều cao của con người trong đó khu vực Đông Nam Á của chúng ta thường không quá nổi trội. Thứ ba là lịch sử dinh dưỡng và mức sống. Thì cho đến giữa thế kỷ 20, Tây Ban Nha vẫn còn nghèo hơn đáng kể so với Hà Lan, Đức và các nước Bắc Âu. Nội chiến vào khoảng năm 1936 đến năm 1939, giai đoạn khó khăn sau chiến tranh và nhiều năm phát triển chậm, khiến nhiều thế hệ trẻ em không được hưởng chế độ dinh dưỡng đầy đủ trong giai đoạn phát triển chiều cao. Trong khi đó, các nước Bắc Âu đã có nền nông nghiệp hiện đại, tiêu thụ nhiều sữa, thịt và protein từ động vật rất sớm. Ngày nay, khi kinh tế và y tế Tây Ban Nha phát triển, thế hệ trẻ đã cao hơn cha ông khá nhiều, cho thấy dinh dưỡng có vai trò rất lớn bên cạnh yếu tố di truyền. Và cuối cùng, chiều cao không phản ánh toàn bộ thể chất hay năng lực của một dân tộc.
Người Tây Ban Nha tuy không thuộc nhóm cao nhất châu Âu nhưng lại nổi tiếng với chế độ ăn Địa Trung Hải, giàu cá, dầu ô liu, rau, củ và trái cây, vốn được đánh giá là một trong những chế độ ăn lành mạnh nhất trên thế giới. Họ có tuổi thọ thuộc nhóm cao nhất châu Âu và sản sinh ra nhiều vận động viên xuất sắc trong bóng đá, quần vợt, đua xe hay bóng rổ. Điều đó cho thấy thể hình là kết quả của nhiều yếu tố đan xen giữa di truyền, địa lý, lịch sử và dinh dưỡng, chứ không phải là thước đo duy nhất về sức khỏe hay thành công của một quốc gia. Chính vì những yếu tố này nên ngoại hình của người Tây Ban Nha trung bình là 1m76 với nam giới, nhưng nhìn chung cũng rất đa dạng. Người miền Bắc ví dụ như là xứ Basque hay là Galicia thường cao lớn và nước da sáng hơn, trong khi miền Nam như là Andalusia chịu ảnh hưởng Địa Trung Hải và Bắc Phi nhiều hơn nên vóc dáng thường mảnh mai hơn. Cái này mà xem bóng đá thì các bạn sẽ biết câu lạc bộ nào nằm ở xứ nào và xứ nào. Sự pha trộn ấy không trực tiếp tạo ra những cầu thủ kỹ thuật, nhưng nó tạo nên một xã hội cởi mở, linh hoạt và rất giàu bản sắc vùng miền. Đó là nền tảng để nhiều phong cách bóng đá khác nhau cùng tồn tại và phát triển. Và có một quy luật rất thú vị trong lịch sử. Những quốc gia không có lợi thế về thể hình thường sẽ tìm cách thắng bằng trí óc. Điều này cũng xảy ra với Tây Ban Nha. Trong nhiều thập kỷ, họ nhận ra rằng nếu cứ lao vào đá bóng kiểu Anh, kiểu Đức, dùng thể lực, thể hình, tạt cánh đánh đầu thì rất là khó thắng. Đối thủ cao hơn, khỏe hơn, chơi bóng bổng hay hơn, tranh chấp mạnh hơn. Vậy phải làm sao? Đơn giản thôi. Đừng để đối thủ có bóng. Nếu bóng luôn ở chân mình thì đối phương khỏe đến đâu cũng phải chạy theo. Từ suy nghĩ ấy, triết lý kiểm soát bóng dần dần hình thành và phát triển mạnh từ cuối thế kỷ 20 với bóng đá Tây Ban Nha. Câu chuyện này thì sẽ nói sâu về bóng đá một chút trước khi nói đến những cái sự lãng mạn và hào hoa khác của người Tây Ban Nha. Ở Tây Ban Nha, bóng đá không đơn thuần là môn thể thao cuối tuần, nó hiện diện trong trường học, quán cà phê, quảng trường và những cuộc trò chuyện hàng ngày. Một đứa bé tí tuổi đã có thể tranh luận xem ai chuyền bóng hay hơn, ai sút hay hơn. Một cụ già 7-80 tuổi vẫn có thể ngồi hàng giờ phân tích chiến thuật. Khi bóng đá trở thành một ngôn ngữ chung của xã hội, trẻ con được tiếp xúc với tư duy chơi bóng từ rất sớm. Chúng không chỉ học cách đá bóng mà còn học cách quan sát, phối hợp và đưa ra quyết định. Đó là lý do nhiều cầu thủ Tây Ban Nha có cảm giác chơi bóng rất thông minh. Họ thường biết phải chuyền đi đâu trước khi bóng đến chân. Khéo léo, rõ ràng đó không phải là món quà bẩm sinh. Điều quan trọng nhất chính là đây. Không có bằng chứng khoa học nào cho thấy người Tây Ban Nha sinh ra đã khéo léo hơn người Đức, người Anh hay là người Hà Lan. Điều tạo nên sự khác biệt là môi trường. Tất nhiên người Tây Ban Nha sinh ra cũng chẳng khéo hơn người Việt Nam. Một đứa trẻ lớn lên giữa những con phố hẹp chơi futsal mỗi ngày, được đào tạo trong hệ thống đề cao kỹ thuật và sống trong nền văn hóa tôn vinh kiểm soát bóng, sẽ có xác suất trở thành một cầu thủ khéo léo cao hơn rất nhiều. Nói cách khác, sự khéo léo của bóng đá Tây Ban Nha là kết quả của hàng nghìn giờ luyện tập của địa lý, lịch sử, văn hóa và triết lý đào tạo đã tích lũy qua nhiều thế hệ. Sau đây là một số sự thật thú vị liên quan đến chất thơ, chất nghệ sĩ của người Tây Ban Nha. Và điều này có lẽ là đúng với mọi lĩnh vực của người Tây Ban Nha, chứ không chỉ riêng gì đá bóng. Số 1, Tây Ban Nha chính là quê hương của cây đàn guitar hiện đại. Nếu phải chọn một nhạc cụ có sức ảnh hưởng lớn nhất thế giới, guitar chắc chắn nằm trong nhóm đầu tiên. Từ pop, rock, jazz, country cho đến nhạc cổ điển, gần như quốc gia nào cũng có người chơi đàn guitar. Điều thú vị là cây guitar 6 dây hiện đại mà chúng ta quen thuộc ngày nay được hoàn thiện tại Tây Ban Nha vào khoảng thế kỷ thứ 19. Nghệ nhân Antonio de Torres đã thay đổi thiết kế thân đàn, cần đàn và hộp cộng hưởng, tạo nên mẫu guitar trở thành tiêu chuẩn cho cả thế giới. Điều đó có nghĩa là mỗi khi một ca sĩ cầm guitar biểu diễn trên sân khấu, từ Mỹ, Nhật, Hàn cho đến Việt Nam, họ đều đang sử dụng một nhạc cụ mang dấu ấn của Tây Ban Nha. Có lẽ rất ít quốc gia nào có thể tự hào rằng một biểu tượng âm nhạc toàn cầu lại bắt nguồn từ chính quê hương của mình như vậy. Sự thật thú vị thứ hai, flamenco chính là nơi người Tây Ban Nha biến cảm xúc thành nghệ thuật. Nếu có một loại hình nghệ thuật phản ánh rõ nhất tính cách của người Tây Ban Nha thì đó chắc chắn là flamenco. Đây không chỉ là một điệu múa mà là sự kết hợp giữa tiếng hát, tiếng guitar, tiếng vỗ tay và những nhịp gót giày dồn dập. Người biểu diễn gần như dồn toàn bộ cảm xúc vào từng động tác, lúc dữ dội, lúc sâu lắng, lúc bùng nổ như một cơn bão. Flamenco sinh ra ở vùng Andalusia, miền Nam Tây Ban Nha, nơi từng là điểm gặp gỡ của người Ả Rập, người Do Thái và người châu Âu trong nhiều thế kỷ. Chính sự giao thoa văn hóa ấy đã tạo nên một hình thức nghệ thuật độc nhất vô nhị, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại. Sự thật thú vị thứ ba, Tây Ban Nha là đất nước của những thiên tài hội họa. Nhắc đến hội họa thế giới, rất khó bỏ qua Tây Ban Nha. Đây là quê hương của Picasso, của Salvador Dali, của Francisco Goya và Diego Velázquez, những cái tên đã làm thay đổi lịch sử mỹ thuật nhân loại. Từ trường phái lập thể, siêu thực cho đến hội họa cổ điển, người Tây Ban Nha đều để lại dấu ấn rất sâu đậm. Điều thú vị là tranh của họ hiếm khi chỉ đơn thuần mô tả vẻ đẹp, họ thích kể chuyện, thể hiện cảm xúc và thậm chí là thách thức cách con người nhìn nhận thế giới. Có lẽ chính điều đó khiến người Tây Ban Nha luôn được xem là một dân tộc giàu trí tưởng tượng và rất có chất nghệ sĩ.
Sự thật thú vị thứ tư, kiến trúc Tây Ban Nha như một tác phẩm nghệ thuật. Ở nhiều quốc gia, một tòa nhà chỉ cần chắc chắn và tiện dụng. Nhưng ở Tây Ban Nha, rất nhiều công trình tại đây được xây như những tác phẩm điêu khắc khổng lồ. Chỉ cần nhìn những công trình của Antoni Gaudi tại Barcelona, người ta sẽ nhìn thấy gần như không có góc vuông nào. Mọi đường nét đều uốn lượn như sóng biển, thân cây hay những sinh vật trong thiên nhiên. Đó là bởi Gaudi tin rằng thiên nhiên mới là kiến trúc sư vĩ đại nhất. Vì vậy ông đưa những đường cong tự nhiên vào các công trình của mình. Kết quả là Barcelona ngày nay trở thành một trong những thành phố có kiến trúc độc đáo nhất thế giới và thu hút hàng chục triệu du khách mỗi năm. Bạn ấn tượng gì về đất nước Tây Ban Nha? Đúng là người Tây Ban Nha họ có chất nghệ ở trong người. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất về các quốc gia và những vùng đất khác. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.